Người phụ nữ này muốn thông qua một công ty mai mối độc quyền chuyên phục vụ giới siêu giàu để trả thù tình nhân của chồng cô. Ngày hôm đó công ty mai mối có tổ chức một bữa tiệc đặc biệt. Tất cả những thành viên tham gia buổi tiệc đều phải đeo mặt nạ. Thời gian thấm thoát trôi qua, cuối cùng bữa tiệc cũng đến hồi kết thúc. Lúc này từng thành viên sẽ lần lượt tháo mặt nạ xuống rồi giới thiệu bản thân. Cuối cùng cũng đã đến lúc cô có thể nói ra bí mật của mình để vạch trần cô ả trà xanh kia. Thấy cô xuất hiện ở nơi này, cô ả trà xanh ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa. Đôi mắt nữ chính hướng thẳng về phía cô ả trà xanh kia. Cô nói cô tới nơi này vì một lý do vô cùng đặc biệt. Cô muốn cho cả thế giới biết cô đã từng bị một con hồ ly tinh lấy đi tất cả. Nghe tới đây thôi là cô em trà xanh kia đã run bần bật rồi. Nào ngờ nữ chính còn chưa nói hết chuyện thì biến cố lại xảy ra. Nguyên nhân vì trong số những người tham gia có một cặp đôi vốn là vợ chồng. Cả hai lén lút đi tìm tình mới mà lại vô tình gặp nhau ở nơi này. Vì chuyện này mà vợ chồng đánh nhau ngay giữa chốn đông người. Hội trường bỗng chốc trở nên náo loạn. Trận chiến căng thẳng xảy ra khiến màn giới thiệu bản thân kết thúc chóng vánh. Lời đã đến đầu môi nhưng nữ chính cũng phải nuốt lại không thể nói ra. Liệu cô có còn cơ hội báo thù được con hồ ly tinh 9 đuôi kia không? Người phụ nữ tên Hye Seung này từng có một cuộc hôn nhân hạnh phúc khiến bao cô gái phải ao ước. Cô có một người chồng quyền cao chức trọng nhưng luôn tử tế với vợ và con gái. Anh là hình mẫu đàn ông lý tưởng trong mắt chị em phụ nữ. Thế nhưng mái ấm hạnh phúc đó đã sụp đổ kể từ khi người con gái tên Ju Hee xuất hiện. Hye Seung có nằm mơ cũng không ngờ vào một ngày đẹp trời chồng cô lại về nói ra đề nghị ly hôn. Không hiểu cô em gái mưa Ju Hee kia có cái gì mà có thể khiến chồng Hye Seung nằng nặc muốn ly hôn như vậy. Khi ly hôn anh không quan tâm đến cảm xúc của vợ. Anh cũng chẳng quan tâm đến cảm nhận và tương lai của con gái. Anh chỉ muốn bỏ nhà ra đi rồi đến với tình yêu đích thực của đời mình. Thái độ kiên quyết của anh khiến Hye Seung sốc đến tận óc. Suốt cả một đêm cô không tài nào chợp mắt. Sau vài ngày suy nghĩ cuối cùng Hye Seung cũng suy nghĩ thông suốt. Cô đồng ý ly hôn để giải thoát cho cả hai. Nghe vợ nói vậy anh chồng lập tức gọi điện báo tin vui cho em gái trà xanh của mình. Nhưng đúng lúc này thái độ của Ju Hee bỗng quay ngoắt 180 độ. Trước đó không lâu cô ta còn ân ân ái ái với anh, vậy mà bây giờ lại thờ ơ hững hờ. Nếu muốn ly hôn thì phải chu cấp phí nuôi dưỡng con cái. Thế nên anh chồng kia đã kêu Ju Hee lấy toàn bộ số tiền anh đã đưa cho cô ả để đầu tư vào cổ phiếu đưa cho vợ anh. Ai mà có ngờ Ju Hee hồn nhiên đáp lại rằng cô ta đã tiêu hết rồi. Nghe tin chấn động như sét đánh ngang tai, người chồng nhất thời ngơ ngác. Anh rất cần số tiền đó để có thể ly hôn với Hye Seung. Khi đó anh mới có thể quang minh chính đại đến bên Ju Hee. Nghe anh chồng tha thiết muốn chung sống hạnh phúc bên mình như vậy, Ju Hee thản nhiên đáp: "Vậy thì anh đừng ly hôn nữa là được. Từ trước tới nay cô nào có bắt anh phải ly hôn đâu." Dứt lời cô quay gót rời đi mà chẳng nghĩ ngợi gì. Cô còn lạnh lùng hất văng bàn tay đang níu kéo của anh. Ju Hee nói tiền đã vào túi cô thì là của cô. Anh đừng mộng tưởng tới việc lấy lại. Tới tận lúc này anh chồng mới ngộ ra bản thân đã bị con đàn bà này dắt mũi như một con lừa. Con sóng này chưa qua con sóng sau đã ập tới. Bất hạnh luôn đến cùng một lúc như vậy đó. Không lâu sau đó anh chồng đã bị lãnh đạo cấp cao của công ty triệu tập để điều tra. Hóa ra công ty nghi ngờ anh biển thủ công quỹ vì số tiền anh đã đưa cho Ju Hee. Khi chuyện mới bắt đầu chính Ju Hee là người xúi giục anh làm một số chuyện để biển thủ công quỹ. Bởi vì hai người làm cùng công ty nên Ju Hee biết rất rõ những việc anh có thể làm. Khi anh định biện hộ cho bản thân thì cấp trên đã báo cho anh một tin sốc hơn. Chính Ju Hee là người đã báo cáo việc làm phi pháp của anh. Nghe đến đây anh chồng bỗng đơ như cây cơ. Cuối cùng anh cũng tỉnh ngộ sau khi bị tình sắc che mắt. Thế nhưng mọi chuyện đã đi quá xa. Sự tỉnh táo của anh cũng đã quá muộn màng. Sau khi biết tin đội điều tra của công ty đã đánh hơi thấy số tiền siêu to khổng lồ kia biến mất, Ju Hee đã cung cấp rất nhiều bằng chứng chống lại anh. Cô ta làm đủ mọi cách để đổi hết mọi tội lỗi lên đầu chồng Hye Seung. Sau khi điều tra công ty biết anh đã ăn chặn số tiền lên tới 1 tỷ won. Anh đã gửi vào tài khoản của Ju Hee 700 triệu won để mua cổ phiếu. Nghe đến đây đầu óc anh bắt đầu quay như đĩa hát. Anh thề anh hứa rằng sau khi mọi chuyện vỡ lở anh mới biết chuyện. Toàn bộ số tiền đó đều do Ju Hee ăn chặn. Thế nhưng lập luận của anh quá mỏng manh. Có lẽ Ju Hee cũng đã đoán được nước đi này của anh. Thế nên cô ta đã cung cấp lời khai chứng minh anh là người có tội. Ju Hee nói anh cậy quyền cậy chức mà làm nhục cô ta. Sau đó anh dùng chuyện này để ép cô ta phải bòn rút tiền của công ty, rồi lấy số tiền đó mua cổ phiếu. Nếu cô ta không làm theo thì anh sẽ đuổi việc cô. Trước những lời khai ngang ngược của Ju Hee, oan thị kính của anh cũng thành oan thị màu. Công ty cũng đã đệ đơn tố cáo anh. Đồng thời anh cũng bị đuổi việc mà không thương tiếc. Chỉ trong vòng một ngày ngắn ngủi anh đã mất hết tất cả. Từ một người đàn ông thành đạt giờ đây anh đã trở thành một tên tội phạm tài chính. Sau chuyện ngoại tình của anh, gia đình anh cũng tan đàn xẻ nghẽ. Nhưng mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Sau tất cả, Ju Hee còn mặt dày mày dạn vác mặt tới tìm Hye Seung. Ju Hee nói với Hye Seung rằng chồng cô là một kẻ đáng khinh. Thật chất giữa hai người họ không hề có tình yêu. Chỉ là chồng Hye Seung cứ mặt dày bám lấy cô ta như đỉa đói. Không dừng lại ở đó, Ju Hee còn tố cáo chồng Hye Seung vì tội hấp diêm không trả tiền. Tội chồng thêm tội. Trong tay anh lúc này chẳng còn một cái gì. Anh đã mất hết tất cả sự nghiệp hôn nhân và gia đình. Giờ phút này anh chỉ còn lại đúng cái xác khô. Tối đó mang theo tâm trạng tuyệt vọng tột cùng, anh quyết định gọi cho Hye Seung một cuộc gọi cuối cùng. Chuyện tới nước này anh vô cùng ăn năn về những lỗi lầm bản thân đã gây ra. Anh cũng than vãn với vợ rằng anh bị Ju Hee hãm hại ra sao. Tất cả những tội danh anh đang gánh vác đều do một tay Ju Hee tạo nên. Sau khi chút bầu tâm sự, anh đã nói lời từ biệt với vợ. Thấy
Thấy có gì đó sai sai, Ju-hee lập tức lái xe tới công ty của chồng. Vừa tới nơi, đập vào mắt cô là một người thả tự do bản thân từ tầng thượng xuống. Người này chính là anh chồng vừa đáng thương vừa đáng trách của cô. Sau khi chồng cô đi chầu Diêm Vương, ngôi nhà hai vợ chồng từng sinh sống cũng đã bị tịch thu. Vì còn phải nuôi dưỡng con gái, Hye Seung buộc phải quay lại với công việc là một giảng viên của mình. Để có được công việc mình yêu thích, cô còn bị tên hiệu trưởng hấp diêm. Hành động dơ bẩn của ông ta khiến Hye Seung vô cùng khó chịu, bởi vì vẫn chưa vượt qua được nỗi ám ảnh do cuộc hôn nhân thất bại trước để lại. Nên mãi tới tận bây giờ Hye Seung vẫn chưa có ý định bước thêm bước nữa. Nhưng hàng ngày thấy cô con gái vừa xinh đẹp vừa có học thức của mình cô đơn lẻ bóng, mẹ cô cảm thấy nếu để con gái của mình độc thân cả đời thì thật uổng phí. Bà quyết định bán đi chiếc nhẫn quý giá của mình để đăng ký thẻ thành viên tại REC cho Hye Seung. Nghe thiên hạ đồn REC là một trong những công ty mai mối cao cấp nhất nhì Hàn Quốc. Bà hy vọng con gái mình có thể tìm được một người đàn ông thích hợp sau khi tham gia buổi tiệc xem mắt tại đây. Ông trời thật biết cách trêu đùa con người khi Ju-hee cũng là hội viên của REC. Thế nhưng cái tiêu chuẩn chọn bạn đời của cô ta lại vô cùng khó hiểu. Cô ta muốn tìm được người bên ngoài trẻ đẹp, bên trong nhiều tiền, không chỉ thành công trong công việc mà còn phải đã từng có một đời vợ. Tất cả những yêu cầu ngặt nghèo của Ju-hee đều hướng tới một thành viên cấp cao của REC, Lee Hye-ong-ju. Ju-hee đã sớm nghe ngóng được Hye-ong-ju là CEO của một công ty công nghệ. Anh được xếp hạng trong top 30 người giàu nhất Hàn Quốc. Ngoại hình trẻ trung, anh tuấn khí chất, đã trải qua một cuộc hôn nhân và có một đứa con trai, hiện tại đang muốn xem mắt ở câu lạc bộ REC. Ju-hee đã hối lộ nhân viên tiếp đón mình để cô ấy sắp xếp cho mình vào danh sách lựa chọn xem mắt của Hye-ong-ju. Tìm đối tượng hẹn hò cho Hye-ong-ju đã trở thành việc ưu tiên hàng đầu của REC. Người đại diện công ty và các quản lý đang ngày đêm tăng ca làm việc để tìm kiếm ứng viên thích hợp cho anh. Hye-ong-ju không có yêu cầu gì cao đối với đối tượng xem mắt. Người đó không cần phải môn đăng hộ đối. Anh chỉ mong có một sự kết nối tinh thần giữa hai người. Ngày hôm sau, Hye Seung đến đại sảnh của công ty REC. Cô muốn trả lại chiếc thẻ hội viên mà mẹ mình đăng ký nhưng lại vô tình gặp được Ju-hee cũng đang ở đó. Hye Seung nghe thấy giọng của đối phương thì thất thần. Khi quay người, cô không cẩn thận làm rơi chiếc bình ngọc bên cạnh. Ju-hee lần theo âm thanh đã nhìn thấy Hye Seung. Mối quan hệ giữa Hye Seung và Ju-hee chắc mọi người cũng hiểu. Trước đó sau khi chồng ra đi mãi mãi, Hye Seung đã từng đến công ty để làm loạn. Nhưng Ju-hee vô cùng lạnh lùng, nhìn cô ta không giống một con người chút nào. Cô ta giống như đang nhìn thấy một thứ gì bẩn thỉu lắm. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng bất hạnh. Hye Seung sẽ không còn khóc lóc như trước nữa, bởi vì những người không còn gì thì không có gì phải sợ. Hye Seung không cẩn thận làm vỡ chiếc bình trong sảnh. Thế là tất cả mọi người đã đổ dồn sự chú ý về phía cô. Ju-hee lại càng lộ ra dáng vẻ kinh ngạc. Lúc này người đại diện công ty là Ju Seong vội vàng đi đến giải quyết. Đồng thời cô cũng gọi một nhân viên đến tiếp đãi Hye Seung. Trong quá trình tư vấn, Hye Seung vẫn cứ ngồi suy nghĩ. Cuối cùng cô không những từ bỏ suy nghĩ trả lại thẻ, ngược lại còn hỏi yêu cầu của Ju-hee về đối tượng xem mắt là như thế nào. Trong hồ sơ của cô ta có bao gồm những việc làm trong quá khứ hay không? Nhân viên nói cái này thuộc về thông tin riêng tư của khách hàng nên họ không thể tiết lộ được. Nhưng từ giọng điệu của Hye Seung, nhân viên có thể đoán được trước đó hai người họ có quen nhau. Khi Hye Seung vừa bước ra khỏi REC thì Ju-hee đã đứng ở bên ngoài đợi cô. Cô ta chế nhạo Hye Seung chồng mới mất chưa được bao lâu mà đã vội vàng đi đăng ký xem mắt. Cô ta còn nói Hye Seung không nên oán hận mình, bởi vì những gì chồng cô làm với cô ta thì cô là vợ lẽ ra còn đang nợ cô ta một lời xin lỗi. Con này đúng là vừa ăn cướp vừa la làng mà. Nhưng Hye Seung cũng không để im cho đối phương lên mặt. Cô nói nếu như những người đàn ông ở REC biết được những chuyện Ju-hee làm trong quá khứ thì làm gì có ai thèm chấp nhận cô ta. Nghe đến đây sắc mặt Ju-hee lập tức thay đổi. Cô ta cảnh cáo Hye Seung đừng có mà vu khống lung tung cho mình. Nhưng Hye Seung chỉ nhếch mép cười một tiếng thể hiện thái độ cực kỳ khinh thường rồi rời đi. Ju-hee không thể ngờ được lại xuất hiện quả bom là Hye Seung. Cô ta lao như bay trên đường. Lúc này mặt cô ta đằng đằng sát khí. Cô ta nhất định sẽ không để Hye Seung phá hỏng kế hoạch tiếp cận Hye-ong-ju của mình. Rất nhanh REC đã chọn ra được 5 cô gái phù hợp với điều kiện của Hye-ong-ju và Ju-hee cũng nằm trong số đó. Nhưng những người đại diện lại cảm thấy cô ta không đủ điều kiện tài chính, thế nên họ đã loại cô ta ra khỏi danh sách những ứng cử viên. Hôm đó Hye Seung lần nữa đến sảnh công ty REC để bồi thường số tiền đã làm vỡ bình hoa trước đó. Khi cô đang định rời đi thì cô nhìn thấy bảng đèn LED có buổi phát biểu của Ju Seong. Thế là cô đi vào bên trong để nghe. Quan điểm của Ju Seong về tình yêu rất thực tế. Hôn nhân chỉ là một giao dịch kinh doanh, không thể chỉ dựa trên tình yêu để chọn bạn đời, mà còn phải xem liệu đối phương có đáp ứng được những yêu cầu mà mình cần hay không, có thể giúp cho bản thân mình có được thành công hay không. Lời phát biểu của bà khiến Hye Seung rất xúc động. Sau khi kết thúc, Hye Seung tìm đến chỗ Ju Seong. Cô hỏi nếu như cô ấy muốn hủy hoại một người thì cần phải làm những gì. Ju Seong có chút kinh ngạc nhưng vẫn rất nghiêm túc trả lời Hye Seung. Thế thì phải trở thành người mà đối phương sợ hãi nhất. Nếu như bản thân cô không thể làm được, vậy thì hãy thử dùng tình yêu để đạt được mục đích, tận hưởng lòng tham và ham muốn của riêng mình, leo lên từng bước một. Ju Seong vừa nói xong thì Ju-hee cũng đi đến chỗ họ. Cô ta nói muốn trao đổi riêng tư với Ju Seong một chút, nhưng Ju Seong đã thẳng thắn từ chối yêu cầu của cô ta. Ju-hee đuổi theo Hye Seung vào nhà vệ sinh hỏi cô đã nói những gì với Ju Seong. Cô ta lo sợ Hye Seung sẽ phá hỏng kế hoạch của mình.
Nhưng Hye Seung lại tỏ ra thờ ơ khiến Joo Hee không đoán được cô đang nghĩ cái gì. Thế là Joo Hee đã nghĩ ra được một cách để dọa nạt Hye Seung. Cô mượn việc kinh doanh của công ty cố tình đi đến trường mà Hye Seung làm việc. Joo Hee biết được sau khi chồng Hye Seung ngỏm củ tỏi toàn bộ tài sản của gia đình họ đã bị tịch thu. Thế nên Hye Seung luôn phải sống trong cuộc sống nghèo khổ. Cô ta nghĩ Hye Seung chắc chắn rất trân trọng công việc đang có này. Thế nên cô ta đang muốn dùng mưu hành kế bẩn để bắt ép Hye Seung. Nhưng Hye Seung lại chẳng thèm quan tâm. Ngay cả khi có được ăn no mặc ấm thì cô cũng không có cách nào quên đi được mối hận với Joo Hee. Thấy không có cách nào để trị được Hye Seung, Joo Hee chỉ đành lấy ra con át chủ bài của mình. Hôm đó cô ta xông vào văn phòng của Joo Seung đưa ra một bức ảnh chụp gia đình. Người đàn ông trên bức ảnh chính là nghị viên Seo, một chính trị gia nổi tiếng. Joo Hee tự tiết lộ bản thân là con gái ngoài giá thú của nghị viên. Khi Joo Hee còn nhỏ, cô ta đã tự ý đi đến chỗ nghị viên gọi một tiếng bố. Nghị viên Seo vô cùng kinh ngạc bảo cô đã nhận nhầm người rồi. Thấy vợ hiện tại của mình bước ra, nghị viên Seo vội vàng giải thích Joo Hee chỉ là một đứa trẻ đi lạc. Nói xong ông đưa cho cô một ít tiền rồi đóng cửa. Bây giờ Hye Seung đem bí mật này nói với Joo Seung. Hành động này chẳng khác gì đưa chuôi dao cho đối phương. Joo Seung mà muốn thì có thể hãm hại Joo Hee bất cứ lúc nào, nhưng điều kiện được đưa ra là phải cho cô ta kết hôn với thành viên VIP của REC. Gần đây thư ký bên cạnh nghị viên Seo cũng tìm gặp riêng đại diện Joo Seung. Bà muốn nhờ Joo Seung giới thiệu con gái mình cho Hee Yeong-ju. Đổi lại thư ký Gu sẽ lợi dụng mối quan hệ với chính phủ để hủy bỏ hạn chế đối với mảnh đất mang tên chủ tịch Choi. Như vậy sẽ có thể tùy ý phát triển thương mại. Joo Seung nhìn bức hình rất là lâu, trong đầu cô đã nảy lên một kế hoạch khác. Vì buổi xem mắt đầu tiên Hee Yeong-ju vẫn chưa chọn được người vừa ý, thế nên các đại diện quyết định tổ chức vũ hội đeo mặt nạ. Mọi người bắt buộc phải ẩn danh tham gia, không một ai được tiết lộ thân phận thật sự. Đợi đến khi vũ hội kết thúc, khách mời mới được tháo mặt nạ xuống. Nhân viên được Joo Hee mua chuộc đã ngay lập tức gọi điện thông báo cho cô ta. Người đó còn nói trong buổi tiệc hôm đó Hee Yeong-ju sẽ đeo mặt nạ của thần rớt. Hye Seung vì để kiếm sống cũng đồng ý tiếp nhận dự án của Joo Hee đề xuất. Buổi tối khi trò chuyện với bạn thân, cô đã nói ra chuyện này. Bạn thân rất là bất bình thay cô. Vừa nghe đã biết Joo Hee có động cơ riêng là muốn cô ấy im lặng. Nhưng Hye Seung cũng rất bất lực. Bạn thân cũng không nói nhiều. Cô chỉ bảo Hye Seung hãy dành thời gian cho con gái nhiều hơn. Dạo gần đây tinh thần trạng thái của con gái ở trường không ổn lắm. Hye Seung nghe thấy vậy thì rất lo lắng. Ngày hôm sau cô đã đưa con gái đi ra ngoài thư giãn. Nhưng mà cô bé Jung Ok lại nhất muốn đến trường đại học của mẹ để chơi. Thế là Hye Seung đã đưa con gái mình đi dạo ở khuôn viên trường. Jung Ok nhìn mẹ đứng trên bục giảng thì tự nhiên nảy sinh một cảm giác tự hào. Cô bé lựa chọn đến xem trường là vì muốn lấy lại động lực học. Gần đây vì chuyện của bố mà cô bé luôn không có tinh thần. Nhìn cô con gái hiểu chuyện như vậy, Hye Seung cảm thấy rất yên lòng. Cả hai tới căng tin để dùng bữa. Vừa hay gặp được giáo sư. Giáo sư khen Jung Ok vài câu thì bắt đầu nói về hạng mục của Joo Hee. Ông còn không ngừng khen ngợi Joo Hee lương thiện tốt bụng khi biết quan tâm đến vợ của sếp cũ mình. Sau khi nghe thấy tên của Joo Hee thì Jung Ok đã bật khóc chạy ra ngoài. Cô bé trách mẹ không có tự trọng, còn thông qua người phụ nữ đã hãm hại chồng mình để thăng tiến trong công việc. Cô bé không muốn đi học nữa. Nói xong thì vừa khóc vừa rời khỏi đó. Nửa đêm Jung Ok nhân lúc Hye Seung không ở nhà đã lén lút cầm điện thoại của cô. Cô bé tìm kiếm số điện thoại của Joo Hee rồi gọi thẳng cho cô ta bảo đối phương đi gặp mình. Joo Hee đến tìm Jung Ok. Cô bé bảo cô ta đừng quấy rầy mẹ mình nữa. Joo Hee lại không thèm để ý đến lời nói của Jung Ok. Cô ta thậm chí còn nhắc đến việc bố cô bé là tội phạm đã từng em lừng mình, còn muốn miêu tả chi tiết những hành động cầm thú mà bố cô bé đã làm với cô ta. Nhìn vào đôi mắt sợ hãi của Jung Ok, Joo Hee không thèm nói nữa, trực tiếp quay người rời đi để lại một mình Jung Ok ngồi sụp xuống dưới đất bật khóc. Joo Hee gọi điện cho Hye Seung bảo cô hãy quản cho tốt con gái mình. Nếu như còn có lần sau thì cô ta sẽ không bỏ qua cho cô bé dễ dàng như vậy đâu. Lúc này Hye Seung mới biết những việc làm của con gái mình. Cô vội vàng đi tìm kiếm tung tích của con. Cuối cùng đã tìm được cô bé ở đồn cảnh sát. Jung Ok bật khóc nói với Hye Seung rằng bố không phải là người như vậy. Nhìn con gái mình khóc, Hye Seung đau lòng ôm cô bé vào lòng. Ở bên này trước mặt Joo Seung đang đặt tấm ảnh của Mi Jin và Joo Hee. Một bên là Mi Jin được nghị viên Seo coi như con gái ruột, một bên là Joo Hee con gái ngoài giá thú của ông ta. Joo Seung không biết phải lựa chọn như thế nào mới trở thành cánh tay đắc lực của ứng cử viên quyền lực nhất cho chức tổng thống. Đột nhiên bà nhớ ra cảnh Joo Hee và Hye Seung cãi nhau hôm bữa. Sau khi điều tra thông tin của hai người, nhân viên của Joo Seung cũng mời Hye Seung đến tham gia buổi tiệc mặt nạ. Khi Hye Seung nhận được cuộc gọi thì vốn không muốn tham gia, nhưng khi nghe thấy Joo Hee cũng ở đó thì lập tức đồng ý. Ngày diễn ra vũ hội, Hye Seung đi đến hội trường. Cô đã sớm có tính toán ở trước mặt mọi người vạch trần bộ mặt của Joo Hee, khiến cô ta không còn ngóc đầu lên được nữa. Trong vũ hội, Hye Seung đi khắp nơi để tìm kiếm bóng dáng của Joo Hee, mà ngoài cô ra thì những người phụ nữ khác đều đang nháo nhào tìm thành viên VIP Hee Yeong-ju. Trước đó Joo Seung đã sắp xếp cho Hee Yeong-ju đeo mặt nạ thần rớt, nhưng vào ngày tổ chức tiệc, Joo Seung liệu sự như thần đã đoán được việc nhân viên của mình sẽ nhận hối lộ, tiết lộ việc Hee Yeong-ju sẽ đeo mặt nạ thần rớt. Thế là cô đã thay đổi vào phút chót, để mặt nạ của Hee Yeong-ju đổi sang một cái khác, để con trai của chủ tịch Choi là Seok Jin đeo chiếc mặt nạ thần rớt. Mẹ của Seok Jin đã đi chầu Diêm Vương cách đây không lâu.
Tâm nguyện cuối cùng của bà trước khi ra đi chính là mong con trai có thể quay về ở bên cạnh Chủ tịch Choi rồi lấy lại mọi thứ thuộc về anh. Vì vậy Seok Jin nghe lời mẹ trở về nhà. Chủ tịch Choi vui mừng không thôi. Ông cũng muốn con trai mình đi xem mắt. Ju Seong vốn định ngăn cản, nào ngờ Seok Jin lại đồng ý ngay lập tức. Thế nên mới có vụ sắp xếp mặt nạ đó. Đồng thời Ju Seong cũng rất tò mò muốn biết Seok Jin sẽ đối phó với những người phụ nữ này như thế nào. Khi lời phát biểu khai mạc của Ju Seong vang lên, buổi khiêu vũ chính thức bắt đầu. Ju Hee đi khắp nơi xung quanh tìm kiếm mặt nạ của thần rớt, một lòng một dạ muốn tóm được con rùa vàng. Vì lý do này mà cô ta đã từ chối lời mời khiêu vũ từ những người đàn ông khác. Trong số đó cũng có Hee Yeong Ju, người đang đeo mặt nạ trắng. Mi Jin vẫn luôn ở một bên quan sát. Cô đã để ý đến Hee Yeong Ju đang đeo mặt nạ trắng. Thế là cô đã chủ động đi lên bắt chuyện rồi kéo theo anh đến giữa sàn nhảy. Trước khi buổi tiệc bắt đầu, Ju Seong đã ám thị cho Mi Jin. Khi một người đang sở hữu rất nhiều lực quan tâm đột nhiên lại bị giới hạn dưới lớp mặt nạ, mất đi đặc quyền được mọi người trầm trồ. Nếu vậy thì người này sẽ cảm thấy hụt hẫng trong giây lát. Nếu như lúc đó được đối xử nhẹ nhàng thì đối phương chắc chắn sẽ không bao giờ quên. Khi mọi người đang vui vẻ thì Hye Seung vẫn đang đi khắp nơi tìm kiếm Ju Hee. Lúc này Ju Hee đã nhìn thấy Seok Jin đang đeo chiếc mặt nạ thần rớt. Nhìn thấy những người phụ nữ khác vây quanh anh, Ju Hee đã đặt ly rượu trong tay xuống. Cô đi thẳng đến chỗ đó kéo Seok Jin đi đến chỗ giữa sàn nhảy. Cô nhảy múa ưỡn ẹo quanh Seok Jin. Seok Jin thì chẳng khác gì cây cột. Anh đứng im một chỗ để cho đối phương thích làm khùng điên gì thì làm. Giây tiếp theo Ju Hee lại đẩy Suk Jin xuống dưới. Một mình cô nhảy điệu nhảy nóng bỏng trên sân khấu thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Mi Jin thấy đối phương lắm trò như vậy thì cũng chủ động đi lên giành spotlight. Hye Seung cũng nhìn về phía đó. Thông qua hình xăm sau lưng đã nhận ra Ju Hee. Ngay trước khi cô đến công ty của Ju Hee để gây rối, cô đã xé áo của đối phương. Thế nên cô đã tình cờ nhìn thấy hình xăm trên vai cô ta. Đôi mắt của Hye Seung cứ luôn dõi theo Ju Hee. Khi thấy cô ta đến nhà vệ sinh, cô cũng vội vàng bám theo sau. Ju Hee tháo chiếc mặt nạ ra rồi trang điểm lại. Hye Seung ở phía sau cười nhạo. Cô ta đúng là chỉ giỏi câu dẫn những người khác giới. Sau khi trang điểm xong, mấy nam thanh nữ tú lại bắt đầu chơi bia. Ju Hee không ngừng uốn éo trông thật quyến rũ nóng bỏng. Cô ta cố tình ngồi lên bàn bia để lộ đôi chân dài qua lớp váy xẻ tà rồi cúi xuống bắn bi. Nhìn thấy cảnh này, những người đàn ông đều không còn giữ được bình tĩnh. Hee Yeong Ju lần nữa đi lên để bắt chuyện với Ju Hee, nhưng Ju Hee lại không chút kiên nhẫn, chỉ nói vài câu cho có lệ rồi quay người bước đi lần nữa. Cô đi đến bên cạnh Seok Jin đang đeo chiếc mặt nạ thần rớt. Cô còn chủ động yêu cầu anh đi ra ngoài nói chuyện tâm sự. Hai người đi ra ngoài còn chưa nói được mấy câu, Ju Hee đã bắt đầu quyến rũ đối phương. Cô ta đặt tay lên cơ thể Seok Jin rồi từ từ tiến lại gần anh. Lúc này Hye Seung cũng đi đến. Thấy có người tới, Seok Jin liền lấy cớ rời đi. Ju Hee tức giận gọi Hye Seung lại. Cô ta không biết đối phương là Hye Seung nên rất tò mò tại sao đối phương cứ bám theo mình. Ju Hee còn hỏi Hye Seung có phải ghen tị vì thấy mình quyến rũ được thần rớt hay không. Hye Seung lập tức hiểu ra rớt chính là thành viên VIP của câu lạc bộ. Cô trả lời rằng mình không có hứng thú với rớt chút nào. Ju Hee đang muốn nhìn xem gương mặt thật sau lớp mặt nạ của Hye Seung nên xông lên tính tháo xuống. Đúng lúc này thì lại bị người khác làm phiền. Hye Seung trở lại hội trường một mình uống rượu ở quầy bar. Hee Yeong Ju đi lên để bắt chuyện. Trò chuyện với Hye Seung vài câu, anh cảm thấy đối phương rất chân thành và không kiêu kỳ. Mi Jin vội vàng bước đến ngăn cản. Cô hỏi hai người đang nói chuyện gì vậy. Khi biết Hye Seung đang học chuyên ngành thần thoại thì cô ta bắt đầu khoe khoang về việc từng nghiên cứu về thần thoại ở Harvard. Cô hỏi Hye Seung có phải học tại trường ở châu Âu không. Nghe Hye Seung nói mình chưa từng đi nước ngoài, Mi Jin liền bật cười chế nhạo. Suk Jin ở một bên nghe được cuộc trò chuyện của bọn họ chợt nhận ra cô gái bên cạnh hình như là người quen. Trong cuộc trò chuyện, Hye Seung lại nhắc đến bạn trai cũ của mình. Anh ấy đã bỏ rơi cô để đi du học nước ngoài. Ngay khi Suk Jin nghe thấy điều đó thì đã biết người cô nói chính là mình. Seok Jin đang định đi lên nhận người quen cô nàng tâm cơ Ju Hee đã bước đến. Sau đó cô ta cố tình ngã trước mặt đối phương. Đối diện với bàn tay dang rộng của hai người đàn ông, Ju Hee đã quyết đoán lựa chọn Seok Jin. Ju Seong đứng từ xa đã chứng kiến cảnh tượng này. Trong lòng cô vô cùng hả hê. Khi thời gian trôi đi, buổi tiệc đã đến lúc kết thúc. Những thành viên sẽ lần lượt đi lên giới thiệu rồi tháo mặt nạ xuống để lộ ra gương mặt thật. Sau buổi khiêu vũ, Rex sẽ gửi link cho các thành viên. Mọi người có thể lựa chọn người mà mình có ấn tượng tốt. Các cô gái lần lượt tháo mặt nạ ra. Khi nhìn thấy khuôn mặt của Hye Seung, Ju Hee vô cùng kinh ngạc. Lúc này đôi mắt của Hye Seung đã hướng thẳng về phía Ju Hee. Sau khi giới thiệu bản thân xong, Hye Seung nói mình đến nơi này vì một lý do đặc biệt. Cô muốn nói với tất cả mọi người rằng mình đã bị một người phụ nữ lấy đi tất cả. Nghe đến đây, Ju Hee có chút lo lắng. Nào ngờ Hye Seung còn chưa kịp nói xong thì đã có 3 thành viên có mặt tại đây lao vào quýnh nhau. Hóa ra có một cặp ở đây vốn là một đôi vợ chồng. Họ đều giấu đối phương đến đây để hưởng lạc, lại gượng gạo đụng mặt nhau ở chỗ này. Trận chiến căng thẳng xảy ra khiến màn giới thiệu bản thân kết thúc chóng vánh. Những lời nói tính thốt ra đầu môi của Hye Seung cũng chỉ có thể nuốt lại. Khi sự kiện kết thúc, Ju Seong đã gọi Hye Seung lại bảo cô ngày mai hãy đến gặp mình. Ju Hee đuổi theo Seok Jin ra ngoài cửa. Cô muốn cố gắng nắm bắt người đàn ông đeo mặt nạ thần rớt. Nào ngờ đối phương lại không phải là Hee Yeong Ju. Ju Hee nhìn xung quanh phát hiện người đàn ông đeo mặt nạ trắng mà mình liên tục từ chối vừa nãy chính là Hee Yeong Ju. Ju Hee hiểu ra bản thân đã nhầm lẫn to rồi.
Sự xuất hiện bất ngờ của Hye Seung khiến cô ta vô cùng tức giận. Cô ta lập tức gọi điện chất vấn nhân viên của REC rằng tại sao Hye Seung cũng có thể đến buổi vũ hội. Nhân viên trả lời dựa theo những quy trình chọn lọc của công ty thì Hye Seung không thể xuất hiện ở đó. Khả năng duy nhất là người đại diện đã đích thân mời cô ấy. Các thành viên tham dự buổi khiêu vũ tối hôm đó đều nhận được tin nhắn biểu quyết từ REC. Họ phải chọn ra người phụ nữ mà mình thích. Nếu như cả hai bên đều lựa chọn nhau thì sẽ có thể nắm tay thành công. Ngày hôm sau, nhân viên giám sát bàn giao kết quả biểu quyết cho Ju Seung. Điều khiến bọn họ không thể ngờ được là người mà Hye Ju lựa chọn lại là Hye Seung. Không lâu sau, Hye Seung đến REC để gặp Ju Seung. Sau khi ngồi xuống, Hye Seung đã đem toàn bộ chuyện Ju-hee chơi đùa và hãm hại chồng mình như thế nào kể cho Ju Seung nghe. Thực ra Hye Seung lựa chọn tiếp tục ở lại REC chỉ vì muốn lật tẩy bộ mặt thật của Ju-hee. Cô cầu xin Ju Seung khai trừ tư cách thành viên của Ju-hee. Cô ta là một người vô cùng độc ác. Rõ ràng cô ta không đủ tư cách xuất hiện tại một câu lạc bộ cao cấp như này. Nhưng Ju Seung lại cho rằng ngay cả khi bà khai trừ Ju-hee thì trong nước vẫn còn hàng trăm công ty mai mối tương tự. Chẳng nhẽ Hye Seung sẽ cứ như vậy bám theo Ju-hee không buông sao? Thay vì cứ đi theo cô ta như một sứ giả của công lý, thì tại sao không khiến cho mình mạnh mẽ hơn để hoàn toàn trà đạp Ju-hee dưới chân? Đây mới là cách trả thù tốt nhất. Hye Seung suy nghĩ một lúc rồi cũng hiểu ra ý của Ju Seung là dùng hôn nhân để đạt được sức mạnh. Hye Seung biết bản thân mình không có mưu đồ và thủ đoạn như thế. Hai người có quan điểm và cách nhìn nhận vấn đề khác nhau nên cô chỉ đành đứng dậy rời đi. Trước khi mở cửa, Hye Seung đi ngang qua Ju-hee. Lần này Ju-hee đến là để muốn lần nữa xác nhận tại sao Ju Seung lại không đồng ý giúp mình. Vì rõ ràng cô ta đã đưa vũ khí lật đổ được nghị viên Seo cho bà ta. Không người thông minh nào sẽ từ bỏ cơ hội như vậy cả. Sau đó Ju Seung đi đến công ty của Hye Ju để báo kết quả bỏ phiếu. Hye Ju nói thật bản thân lựa chọn Hye Seung chỉ là vì muốn nghe nốt câu chuyện kể dang dở của đối phương. Nhưng Ju Seung lại bày ra vẻ mặt tiếc nuối nói Hye Seung không lựa chọn anh. Tối hôm đó cô nàng Mi Jin luôn đi theo anh cũng lựa chọn bỏ phiếu trắng. Chỉ có mỗi Ju-hee lựa chọn anh. Cơ mà Hye Ju là thành viên VIP nên có nhiều quyền lựa chọn hơn. Anh có thể lựa chọn gặp một trong ba cô nàng này. Hye Ju nghĩ một lúc cuối cùng vẫn lựa chọn cô nàng có thân hình nóng bỏng Ju-hee. Bên cạnh đó Hye Ju còn quan tâm đến một người hơn nữa. Đó chính là Seok Jin, người đeo mặt nạ thần rớt hôm đó. Sau đó Seok Jin đã tìm đến chỗ Hye Seung. Anh nói mình cũng đã ở buổi tiệc mặt nạ. Seok Jin chính là bạn trai cũ của Hye Seung. Nhiều năm trước anh ấy không từ mà biệt một mình bỏ đi du học khiến cuộc tình của hai người tan vỡ. Sau buổi tiệc hôm đó, Suk Jin mới biết Hye Seung đã trở thành góa phụ. Đồng thời anh cũng rất tò mò về câu chuyện đang dang dở của cô. Sau khi do dự một lúc, Hye Seung đã tâm sự với Suk Jin, cô bảo anh hãy cẩn thận. Cô nàng Ju-hee quyến rũ anh tối hôm đó chính là người phụ nữ đã sát hại chồng của cô. Tối hôm đó Ju-hee và Hye Ju đã gặp nhau. Ju-hee đúng là một cao thủ trong làng tán tỉnh. Chỉ mới nói vài lời với Hye Ju mà Ju Seung đã có thể giải thích được lý do tại sao hôm đó mình luôn từ chối anh ấy. Còn nhân lúc dùng bữa cố tình đề cập đến chuyện đã từng chơi game do công ty Hye Ju tạo ra để kéo khoảng cách lại gần hơn. Cùng lúc này Ju Seung đã sắp xếp một việc để Hye Seung gặp mặt một thành viên vô danh trong cùng một khách sạn. Cơ mà đối phương lại cực kỳ tục tĩu, còn chưa nói được mấy câu đã phấn khích đưa Hye Seung đến phòng khách sạn. Sự sỉ nhục này khiến Hye Seung rất đau buồn. Cô không còn cách nào, chỉ có thể gọi điện cho Seok Jin để cầu cứu. Nghe vậy Seok Jin vội vã chạy đến khách sạn. Anh cùng Hye Seung đi đến tầng cao nhất uống vài ly. Anh kể từ nhỏ mình đã có một cuộc sống bất hạnh. Người cha tầm thường cưới được người mẹ xuất sắc của anh. Để che đi sự tự ti trong lòng, ông đã đi đường quyền với bà. Anh trai của Seok Jin vì muốn cứu mẹ mà đã bị bố đánh đến bầm dập rồi bỏ nhà ra đi. Sau đó anh bay màu trong một tai nạn giao thông khi đang say rượu. Mất đi con trai, cả mẹ anh lúc nào cũng đau khổ buồn rầu. Khi đó bà chỉ có thể nằm viện điều trị. Không lâu sau bà cũng đi chầu Diêm Vương. Năm đó Seok Jin vì phải chịu đựng nỗi đau nội tâm muốn trốn tránh tất cả mới bỏ ra nước ngoài chứ không phải là không còn yêu Hye Seung nữa. Sau khi biết được sự thật, Hye Seung cuối cùng cũng giải tỏa được nút thắt trong lòng. Nhưng mọi thứ thay đổi, con người thay đổi. Cả hai đều đã trải qua những thăng trầm của cuộc đời. Lúc này Hye Seung ngẩng đầu lên vừa hay nhìn thấy Ju-hee đang xem mắt với Hye Ju cách đó không xa. Ju-hee cũng đã nhìn thấy Hye Seung. Để tránh chuyện không mong muốn xảy ra, cô ta đã ngay lập tức kéo Hye Ju rời đi. Hai người trực tiếp đến phòng khách sạn trải qua một đêm mệt mỏi cùng nhau. Ngày hôm sau, Ju Seung gọi điện cho Hye Ju hỏi về cảm nhận sau buổi xem mắt. Hye Ju có vẻ khá là hài lòng với Ju-hee. Anh còn nói anh sẽ tiếp tục qua lại với cô trong tương lai. Ju-hee sau khi biết chuyện thì vô cùng đắc ý, thậm chí còn không thèm để Hye Seung trong mắt nữa. Cô ta lợi dụng chức vụ của mình khiến Hye Seung mất đi công việc giảng viên hiện tại. Nhưng nào ngờ lúc này ông trời lại ban cho cô một cửa sáng khác. Chẳng biết thế nào Hye Seung lại trở thành gia sư tiếng Hàn cho con trai của Hye Ju. Sau khi giảng dạy xong, Hye Seung ở bên ngoài cửa chào hỏi Hye Ju, nhưng dường như anh đã hoàn toàn quên mất cô là ai, chỉ cảm thấy cô có chút quen mắt. Hye Seung âm thầm hạ quyết tâm tuyệt đối sẽ không để Ju-hee có được Hye Ju như ý nguyện. Ju-hee tiếp tục hẹn hò với Hye Ju, nhưng thái độ của Hye Ju từ đầu đến cuối vẫn luôn thờ ơ. Anh sẵn sàng tặng cho Ju-hee một chiếc nhẫn kim cương đắt tiền nhưng lại không muốn dành nhiều thời gian cho cô ta. Để chinh phục Hye Ju càng sớm càng tốt, Ju-hee chỉ có thể tiếp tục chủ động.
Tối hôm đó cô ta chủ động đề nghị muốn đưa Hee Yeong-ju về nhà, nhưng lại ở trước cửa nhà nhìn thấy Hye Seung vừa dạy học xong đi ra ngoài. Ju-hee ngay lập tức nói gió thành bão. Cô ta nói với Hee Yeong-ju rằng Hye Seung chính là người phụ nữ đeo mặt nạ Athena ở buổi vũ hội hôm trước. Cô ấy rất nổi tiếng trong giới chuyên dụ dỗ đàn ông giàu có rồi lừa tiền của họ. Ju-hee cố tình nói Hye Seung đến nhà của Hee Yeong-ju để làm gia sư chắc chắn là nhằm mục đích muốn quyến rũ anh. Mà trùng hợp Hye Seung lại đột nhiên lái xe quay lại để lấy đồ để quên. Hee Yeong-ju cố tình kéo tay cô lại rồi nói những lời nói vô cùng khiếm nhã. Anh chế nhạo cô muốn tiếp cận mình còn bày đặt tỏ vẻ thanh cao. Hye Seung vừa ấm ức vừa tức giận. Cô dùng lực hất tay anh ra rồi thẳng thắn nói anh đang xúc phạm mình. Đợi đến khi con trai của anh thi xong cô sẽ chủ động xin nghỉ dạy. Hye Seung tức giận đùng đùng lái xe rời đi nhưng lại bị xe của Ju-hee chặn lại giữa đường. Cô ta cảnh cáo Hye Seung đừng có mà cản trở mình nữa, nếu không cô ta cũng sẽ hủy hoại cuộc đời của con gái Hye Seung. Ngày hôm sau, Ju-hee lợi dụng việc mình đang qua lại với Hee Yeong-ju để tìm hiểu về việc hợp tác với công ty khác. Cô muốn sử dụng cách này để kéo gần khoảng cách với Hee Yeong-ju hơn nữa. Cơ mà Ju-hee không biết rằng Ju Seong ở bên này đã bắt đầu mở đường cho Mi-jin. Ju Seong biết ưu thế của Ju-hee là sắc đẹp, nhưng nhan sắc lại chính là thứ mà Hee Yeong-ju dễ ăn dễ ngán nhất. Thế nên Ju-hee chỉ là một món khai vị. Đợi đến khi Hee Yeong-ju cảm thấy ngấy rồi thì bà liền như vô tình cố ý giới thiệu Mi-jin. Mi-jin là một giáo sư đại học, tuy rằng không có vẻ ngoài xinh đẹp hơn người, nhưng sự thông minh và điềm tĩnh của cô ấy đủ để trở thành một người vợ tiêu chuẩn. Chẳng bao lâu sau hai người đã bắt đầu hẹn hò. Người con gái có chiều sâu như Mi-jin khiến Hee Yeong-ju rất hài lòng. Cán cân trong lòng anh lúc này đã nghiêng hẳn về phía Mi-jin. Bên này dưới sự dạy kèm của Hye Seung, trình độ tiếng Hàn của con trai Hee Yeong-ju đã tiến bộ rất nhiều. Cơ mà cô lại nộp đơn từ chức ngay sau khi có kết quả thi của Junho. Hye Seung và Hee Yeong-ju đã từng thống nhất với nhau, sau khi Junho thi xong thì cô sẽ rời đi. Điều này khiến mẹ của Hee Yeong-ju và cậu bé Junho đều kinh ngạc. Hye Seung không chỉ có năng lực chuyên môn cao mà tính cách còn rất hiền lành. Cả hai đều không nỡ để cô đi. Junho thậm chí còn coi cô như một người bạn tâm giao. Cậu đến cầu xin bố đưa Hye Seung trở lại. Hee Yeong-ju nghe xong thì rơi vào trầm ngâm. Thực ra trước đó anh đã gặp gỡ Seok-jin. Khi đó hai người đã trò chuyện về Hye Seung. Trong miệng của Seok-jin thì Hye Seung là một quá phụ đáng thương. Cô phải một mình nuôi con trưởng thành nên không có thời gian tìm tình yêu của mình. Hôm đó cô xuất hiện ở trong vũ hội dường như chỉ là có một điều gì đó muốn nói. Những lời này hoàn toàn khác với những gì Ju-hee nói. Hee Yeong-ju suy nghĩ một thôi một hồi rồi cuối cùng đã chọn tin tưởng Hye Seung. Ngày hôm sau anh đặc biệt mời Hye Seung đi ăn. Anh xin lỗi về những hành động và lời nói thô lỗ trước đó. Anh giải thích vì anh đã từng có một cuộc hôn nhân thất bại thế nên không thể dễ dàng tin tưởng phụ nữ. Hye Seung không quan tâm đến những chuyện cũ mà tha thứ cho anh. Lúc này Hee Yeong-ju hỏi Hye Seung rằng buổi tối vũ hội đó cô muốn kể câu chuyện gì. Hye Seung liền đem chuyện chồng mình bị một người phụ nữ quyến rũ, sau đó thì bị lừa bị ép đến mức phải tự đăng xuất cho Hee Yeong-ju nghe. Cô rất muốn báo thù. Cô sẽ đợi đến khi người phụ nữ đó đang đắc ý nhất rồi vạch trần cô ta. Hee Yeong-ju đoán rằng người phụ nữ đó chắc chắn xuất hiện trong buổi tiệc hôm đó. Hye Seung không phủ nhận nhưng cũng không nói ra tên của Ju-hee. Cuộc hôn nhân bi thảm của Hye Seung đã khiến Hee Yeong-ju nảy sinh sự đồng cảm, đặc biệt là cảm giác đau đớn và cô đơn. Dù đã có tiền và sự nghiệp nhưng trong lòng anh vẫn luôn cảm thấy trống rỗng. Cho dù có đi ăn chơi nhảy múa hay bận rộn công việc đều không thể lấp đầy được sự trống rỗng đó. Bây giờ đã không còn ai có thể bước vào trái tim của anh nữa rồi. Gần đây Ju-hee thường xuyên gửi tin nhắn cho Hee Yeong-ju nhưng lại rất ít khi được REP lại. Sau khi đi hỏi thăm cô ta mới biết được hóa ra Hee Yeong-ju đã được sắp xếp cuộc xem mắt khác. Ju-hee tức giận đùng đùng tìm đến chỗ Ju Seong. Ju Seong lại nói với cô rằng vấn đề rất có thể xuất phát từ giây phút Ju-hee nhận chiếc nhẫn kim cương đắt giá do Hee Yeong-ju tặng. Có khả năng đây là một bài kiểm tra của Hee Yeong-ju. Lẽ ra Ju-hee không nên nhận món quà này, nhưng ngay cả khi bị như vậy thì cũng không thể làm khó được cô nàng tâm cơ này. Cô tự mình tìm đến chỗ Hee Yeong-ju tỏ vẻ tức giận trả lại chiếc nhẫn, đồng thời tuyên bố chia tay với anh. Cô nói kiểu bản thân không phải người ham vật chất, không ngờ chiêu này đã biến lùi thành tiến, thành công níu kéo được mối quan hệ của cả hai. Chính vào lúc Ju-hee và Hee Yeong-ju chuẩn bị cùng nhau uống rượu thì Hye Seung và Junho lại bước vào trong phòng đó. Hye Seung và Ju-hee kẻ thù gặp lại đôi mắt đỏ lừ. Mãi đến khi rời khỏi nhà của Hee Yeong-ju thì họ mới bắt đầu combat với nhau. Chuyện đã đến nước này cho dù Ju-hee có kiêu ngạo đến đâu hay hung hăng la hét thì Hye Seung cũng chẳng sợ nữa, bởi vì cô biết bản thân có một lá bài then chốt, chỉ cần nhẹ nhàng lật ra cái cũng có thể hủy hoại được Ju-hee. Ngày hôm sau Hye Seung đến nhà giam thăm một người đàn ông. Người đàn ông này chính là kẻ đã hối lộ chồng cô hồi trước. Hye Seung cầu xin anh ta ra mặt vạch trần Ju-hee, nhưng dường như anh ta cũng có những bí mật không thể nói ra nên không dám đối đầu với Ju-hee. Ju-hee vì muốn đe dọa Hye Seung nên đã đem ngôi nhà mà họ đang ở ra đấu giá, nhưng Hye Seung vẫn rất hiên ngang. Cô thà chuyển đến một căn hộ nhỏ tồi tàn chứ nhất định không để cho Ju-hee được đắc ý. Hôm đó cô đang cùng con gái thu xếp hành lý thì Ju-hee lại đến tận nhà để chế nhạo. Jung Ok vô cùng tức giận. Cô bé mắng mỏ Ju-hee và nói sau này khi trưởng thành cô bé nhất định sẽ báo thù cô ta. Ju-hee vừa rời đi thì Seok-jin đã đến nhà của hai mẹ con. Anh lấy ra giấy chứng nhận quyền sở hữu từ trong túi.
Hóa ra anh đã mua lại căn nhà này rồi để cho hai mẹ con họ thuê lại. Như vậy thì hai mẹ con họ không cần phải chuyển đi nữa. Hye Seung rất biết ơn Seok Jin. Bây giờ cô ấy thật sự cần nơi trốn này, không thể đánh bại được Hye Seung. Ju Hee không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chuyển sự chú ý sang đối thủ cạnh tranh Mi Jin. Theo như những gì Ju Seong nói thì Mi Jin có học lực và vị thế trong xã hội. Cô càng thích hợp làm vợ của một người có quyền có thế. Như vậy thì người đó có thể dựa vào vợ mình mà vênh mặt. Tuy nhiên Ju Hee rất không phục. Cô không tin vào những điều đó. Chỉ cần biết ai dám chặn đường cô đi thì cô sẽ dùng mọi thủ đoạn để giải quyết đối phương. Thế nên cô lần nữa nhờ Ju Seong đứng về phía mình. Tương lai chắc chắn sẽ mang lại cho bà lợi ích ngoài tầm hiểu biết. Hôm đó là buổi giảng dạy dành cho quản lý cấp cao của các trường đại học Hàn Quốc. 5 người tham dự vũ hội đeo mặt nạ lần nữa đụng mặt. Bởi vì tò mò nên mọi người đã bảo Hye Seung hãy kể nốt câu chuyện còn đang dang dở ở buổi tiệc. Thế là Hye Seung bắt đầu kể câu chuyện về chồng cô và Ju Hee. Cô kể chi tiết mọi chuyện chỉ là không nói rõ danh tính mà thôi. Ju Hee vô cùng lo lắng. Cô sợ rằng Hye Seung sẽ nói ra tên của mình. Cuối cùng Hye Seung không hề làm như vậy. Trong buổi đón tiếp, Hyeong Ju vô tình nhìn thấy Seok Jin và Hye Seung có những hành động thân thiết với nhau. Anh đột nhiên cảm thấy lạc lõng trong lòng. Sau buổi giảng dạy, Hyeong Ju nhìn thấy Hye Seung đang đứng đợi xe buýt thì liền nhiệt tình cho cô quá giang. Trên đường đi, mẹ của anh liên tục gọi điện tới nhưng đều bị anh từ chối. Hóa ra hôm nay đại diện Ju Seong đã sắp xếp cuộc gặp gỡ giữa hai mẹ con Hyeong Ju và gia đình Mi Jin. Nhưng Hyeong Ju hiện tại vẫn chưa tính đến việc kết hôn nên chỉ có thể tìm lý do để trốn tránh. Jun Ho nhờ có sự giảng dạy kèm của Hye Seung mà từ một cậu bé có điểm tiếng Hàn thấp nhất đã đạt điểm tối đa trong kỳ thi. Hyeong Ju vô cùng vui vẻ. Để cảm ơn Hye Seung, anh đã mời hai mẹ con cô đi tận hưởng trên du thuyền của mình. Jung Ok và Jun Ho rất thân thiết với nhau. Trong khi chơi đùa, Jun Ho không cẩn thận bị đứt tay. Thấy vậy, Hye Seung đã vội vàng chạy đến băng bó cho cậu bé như một người mẹ hiền từ. Cảnh tượng này khiến trái tim Hyeong Ju bắt đầu dao động. Con trai là điểm yếu duy nhất của anh. Có lẽ người có thể làm con trai anh hạnh phúc thì mới có thể lay động được trái tim anh. Hôm nay Ju Hee lại bắt đầu giở trò. Cô ta đã tìm đến chỗ vợ cũ của Hyeong Ju, cố tình nhắc nhở cô rằng gia sư dạy kèm của Jun Ho rất kỳ lạ. Rõ ràng là đang muốn lợi dụng con trai cô để tiếp cận Hyeong Ju. Jun Ho dường như đã coi Hye Seung như mẹ ruột rồi. Người mẹ nghe được câu này thì liền có cơn giận sôi sục trong lòng. Cô lập tức chạy đến nhà Hyeong Ju để làm loạn. Cô mắng chửi Hye Seung trước mặt con trai mình. Hyeong Ju kìm nén cơn giận bảo vợ cũ cút ra ngoài, nếu không anh sẽ hóa vàng cô ta. Sau khi vợ cũ rời đi, tâm trạng của Hyeong Ju thực sự rất tệ. Anh cầu xin Hye Seung uống cùng mình vài ly. Hyeong Ju vô cùng căm hận vợ cũ. Khi anh ấy đang làm việc chăm chỉ lo cho sự nghiệp thì cô ta đã âm thầm cắm sừng anh. Anh không thể nào tha thứ cho cô ta được. Hye Seung rất hiểu cảm giác này. Cô cũng không thể tha thứ cho chồng mình ngay cả khi anh ấy đã ngỏm củ tỏi. Những vết sẹo chung khiến Hyeong Ju và Hye Seung bị thu hút bởi nhau. Dưới sự giúp đỡ của rượu vang, Hyeong Ju đã hỏi Hye Seung có suy nghĩ thế nào về mình. Nhưng Hye Seung không dám nhắc hay nghĩ đến mối quan hệ giữa hai người theo hướng tình yêu. Cô chỉ có thể kết thúc chủ đề bằng cách chạm cốc vụng về. Hyeong Ju cảm ơn Hye Seung đã đi cùng mình đêm nay, khiến tâm trạng của anh đã tốt hơn rồi. Như một lời cảm ơn, anh ấy nói mình có thể đồng ý với bất kỳ yêu cầu nào từ Hye Seung. Hye Seung suy nghĩ một lúc rồi đã nhờ anh giúp mình một chuyện. Một vài ngày sau, các thành viên của REC đều nhận được một thư mời tham gia tiệc rượu. Hye Seung không muốn đối diện với cuộc ồn ào này. Cô đang định bỏ đi thì lại bị Hyeong Ju ngăn lại. Anh nói cô là khách quý của mình nên không thể rời đi như vậy được. Thấy Hye Seung khó xử, Ju Hee lập tức xuất hiện thêm dầu vào lửa. Cô khẳng định Hye Seung đến nhà Hyeong Ju để làm gia sư là hành động đã tính toán từ trước. Seok Jin ngay lập tức đứng ra bảo vệ Hye Seung. Anh chỉ trích hành động quyến rũ chồng người khác của Ju Hee. Nghe vậy, Ju Hee liền tỏ ra vô tội. Cô ta nói trong vụ án đó mình cũng là người bị hại. Lúc này Hye Seung đã đưa ra bằng chứng cô đang nắm giữ. Đó là chiếc nhẫn chồng cô đã đeo trước khi đắp chiếu. Tên của anh ấy và Ju Hee được khắc ở bên trên chiếc nhẫn. Lee Sung đã điều tra và phát hiện ra người mua chiếc nhẫn chính là Ju Hee. Điều này chứng tỏ giữa hai người họ có mối quan hệ yêu đương chứ không phải là ép buộc như cô ta nói. Chính vào lúc Ju Hee đang không nói lên lời thì người đàn ông ngồi tò đã xuất hiện. Ju Hee bước đến bên anh ta như thể nắm lấy cọng rơm cứu mạng. Vì trước khi buổi tiệc bắt đầu, Ju Hee đã hối lộ người đàn ông để anh ta nói giúp mình khi cao trào trong bữa tiệc. Không ngờ người đàn ông lại tát mạnh vào mặt Ju Hee một cái. Anh đem chuyện năm đó cô ta dùng sắc đẹp để nuốt trọn 1 tỷ won rồi vu oan giá họa cho chồng của Hye Seung ra sao cho mọi người nghe. Hóa ra tất cả những chuyện này đều do Hyeong Ju ở phía sau âm thầm giúp đỡ. Anh đã tự mình đến nhà giam và nói chuyện với người đàn ông. Anh nói chỉ cần đối phương nói ra sự thật thì sẽ có thể trả tự do cho anh ta. Công tố viên nhanh chóng có mặt tại hiện trường rồi bắt giữ Ju Hee. Hye Seung nhìn bộ dạng nhếch nhác bị bế đi của cô ta thì nước mắt không kìm được mà rơi xuống. Cuối cùng thì cô cũng đã trả được thù rồi. Hyeong Ju đứng bên cạnh đồng hành cùng cô. Anh hy vọng Hye Seung từ nay có thể sống một cuộc sống hạnh phúc. Sau khi Hye Seung làm dùng beng trong bữa tiệc, REC đã phải nhận về rất nhiều lời phàn nàn. Người ta đặt câu hỏi về cơ chế sàng lọc của REC. Làm sao một tên tội phạm như Ju Hee lại có thể được phép vào hội như vậy? Bên cạnh đó còn có một số người thắc mắc, tại sao Hye Seung, một người có xuất thân bình thường, lại có thể được ghép đôi với thành viên VIP?
Đối với lại tình huống này, Ju Seong lựa chọn mặc kệ. Cô tiếp tục tập trung vào việc tạo điều kiện kết nối các thành viên VIP. Đây mới là điều có sức thuyết phục nhất. Người đàn ông phối hợp với Ju Hee để lừa chồng Hye Seung đã chủ động tìm đến quỳ xuống xin lỗi cô. Vào khoảnh khắc đối phương chủ động nói ra sự thật, Hye Seung đã hoàn toàn giải thoát. Không ngờ giữa đường lại bất ngờ xuất hiện một cú quay xe. Cô nàng Ju Hee vốn đang ngồi trong tòa đếm lịch dưới sự động tay động chân của nghị viên Seo đã được phóng thích. Cô ta lần nữa lại xuất hiện trước mặt Hee Yeong-ju. Cô ta bực bội vì bị Hee Yeong-ju và Hye Seung lừa cho một vố nên đã gửi thông điệp khiêu chiến với Hee Yeong-ju. Trận này ai thắng ai thua cũng chưa biết được đâu. Ở bên này, mẹ của Hee Yeong-ju đã hẹn gặp Hye Seung. Sau sự ồn ào ở bữa tiệc rượu, bà đã hiểu ra con trai mình cùng cô gia sư của cháu trai có mối quan hệ không rõ ràng. Ngoài ra, bà còn biết được Hye Seung cũng là thành viên của REC. Bà nghi ngờ lý do tại sao Hye Seung lại thân thiết với con trai mình và hy vọng cô có thể tránh xa Hee Yeong-ju. Hye Seung kiểu cây ngay không sợ chớt đứng. Cô nói mình chưa từng nghĩ đến chuyện kết hôn. Thấy ánh mắt của Hye Seung kiên định như vậy, mẹ của Hee Yeong-ju đã lựa chọn tạm thời tin tưởng cô. Hai người vừa mới gặp nhau xong thì Ju Seong đã tìm đến chỗ Hye Seung. Cô ta nói cho cô biết chuyện Seok Jin đã nói với chủ tịch Choi chuyện muốn kết hôn với cô. Mặc dù chủ tịch Choi rất tức giận và phản đối kịch liệt nhưng Ju Seong lại rất tán thành cuộc hôn nhân này. Hye Seung lạnh lùng đáp lại. Cô hy vọng đại biểu có thể tìm cho Seok Jin một mối hôn sự khác, chứ cô chưa từng có suy nghĩ sẽ kết hôn với anh ấy. Vừa dứt lời thì Ju Hee xuất hiện. Chính cô ta là người đặc biệt nhờ Ju Seong gọi Hye Seung đến. Cô ta ra vẻ đắc ý. Dưới góc độ pháp lý thì Hye Seung không thể nào đấu lại cô ta. Ju Seong nói hy vọng hai người có thể từ bỏ những hận thù trong quá khứ, cùng nhau hòa giải làm chị em. Cơ mà Ju Hee lại chẳng có một chút cảm giác tội lỗi nào. Thậm chí cô ta còn nói cô ta sẽ khiến Hye Seung phải đi xuống địa ngục. Nhưng sau khi Hye Seung rời đi thì đôi mắt của Ju Hee chất đầy thù hận. Cô ta rất nóng lòng muốn báo thù Hee Yeong-ju và Hye Seung. Trải qua chuyện trong bữa tiệc rượu, chủ tịch Choi đã giáo huấn Seok Jin một trận. Ông mắng anh là kẻ ngu ngốc. Ông ta nói nếu như anh muốn kết hôn thì hãy lựa chọn Mi Jin. Mà sau khi biết được gia thế của Seok Jin, ấn tượng của Mi Jin về anh cũng tăng lên rất nhiều. Cô chủ động đề nghị làm bạn với anh. Seok Jin đáp lại cho có lệ rồi vội vã rời đi. Hye Seung khuyên Suk Jin đừng vì mình mà cãi nhau với bố. Anh nên tìm một người phụ nữ phù hợp với mình để kết hôn. Những tổn thương mà Suk Jin đã làm trong quá khứ, Hye Seung đã quên từ lâu rồi. Dựa trên kinh nghiệm trong quá khứ, Hye Seung hiểu rằng mình không thể cứ dựa dẫm vào đàn ông. Đối với tình cảm của Hee Yeong-ju và Seok Jin, trong lòng cô vô cùng biết ơn, nhưng cô không có bất kỳ suy nghĩ vượt quá giới hạn nào khác. Tối hôm đó, Hye Seung đã đích thân gửi tin nhắn cho Junho. Cô nói với cậu bé rằng mình không thể đến nhà cậu làm gia sư nữa. Sau khi Hee Yeong-ju biết chuyện này thì đoán chắc chính mẹ là người đã ở phía sau động tay động chân. Mẹ anh không hề phủ nhận, bà không thể để con trai mình kết hôn với người đã có con. Hee Yeong-ju bực bội đi đến tìm Hye Seung. Anh xin lỗi về hành động của mẹ mình. Cơ mà Hye Seung lại nhân cơ hội đó vạch rõ ranh giới với anh. Cô chỉ muốn sống một cuộc sống bình thường, đồng thời cũng cảm ơn Hee Yeong-ju vì sự giúp đỡ của anh trong thời gian này. Nói xong thì cô xoay người đi lên lầu. Mới đi được vài bước cô đã dựa vào tường để nước mắt không ngừng rơi xuống. Ở bên này, Ju Hee đã bắt đầu cuộc báo thù của mình. Cô ta đến gặp bố mình là nghị viên Seo. Ông ta có thái độ rất lạnh lùng. Ông ta hy vọng hai người họ sau này đừng bao giờ gặp lại nữa. Đôi mắt của Ju Hee ngập tràn nước mắt. Cô vốn đã hận ông bố này đến thấu xương, nhưng bây giờ cô đã tìm được người khiến mình còn ghét hơn nữa. Chỉ cần nghị viên Seo giúp mình đánh bại Hee Yeong-ju thì cô sẽ tận tâm tận lực hỗ trợ ông trở thành tổng thống. Từ đó trở đi sẽ không bao giờ xuất hiện trước mặt ông nữa. Sau đó Ju Hee đã sai người bắt người đàn ông đã hại mình đi. Không chỉ có vậy, Ju Hee còn lôi kéo người vợ phản bội của Hee Yeong-ju và người bạn ghen ăn tức ở của anh lên một thuyền. Cô muốn họ cùng nhau hợp sức lại để đánh bại Hee Yeong-ju rồi giành lấy công ty của đối phương. Nhưng trước khi hợp tác, cô vợ cũ muốn hỏi mục đích của Ju Hee là gì. Có phải là vì muốn báo thù Hee Yeong-ju không? Ju Hee không hề phủ nhận. Sau khi xác nhận hợp tác xong, Ju Hee rời khỏi phòng hát. Vợ cũ nhắc nhở người bạn cẩn thận bị Ju Hee cắn. Có vẻ như Ju Hee vẫn có tham vọng chiếm được Hee Yeong-ju. Đồng thời lúc này bà cáo già Ju Seong đã tìm đến chỗ nghị viên Seo. Bà như vô tình cố ý nhắc đến chuyện đứa con ngoài giá thú của ông. Nghị viên Seo nghe xong thì sốc nặng. Ông hỏi Ju Seong muốn cái gì. Ju Seong không chút do dự muốn nhờ ông để Hee Yeong-ju và Mi Jin kết hôn với nhau. Sau khi xong bên phía nghị viên thì Ju Seong đã nói với Suk Jin rằng mình sẽ giúp để cho anh và Hye Seung kết hôn với nhau. Điều kiện để đổi lại là Suk Jin phải từ bỏ quyền thừa kế tập đoàn. Suk Jin không nói gì mà quay người đóng sầm cửa. Sáng hôm sau, Ju Hee đã bắt đầu châm ngòi cuộc chiến. Cô vu khống Hee Yeong-ju dùng tiền tìm người để khai man nhằm tống cô vào nhà đá. Sự việc này đã được lan rộng khiến cổ phiếu công ty rớt giá thảm hại. Các cổ đông liền mở cuộc họp khẩn cấp khai trừ Hee Yeong-ju khỏi chức vụ CEO, đồng thời bổ nhiệm bạn thân của anh là CEO mới. Hee Yeong-ju không muốn mất quyền kiểm soát công ty nên đã chủ động đến tìm nghị viên Seo nhờ ông giúp đỡ. Anh muốn nhờ ông ta sử dụng quyền lực của mình để công ty thu hồi quyền lợi kia. Hee Yeong-ju là cây hái tiền tài năng mà nghị viên Seo đã bồi dưỡng. Ông cũng không nhẫn tâm nhìn Hee Yeong-ju ngã cây như vậy. Nhưng đồng thời Hee Yeong-ju cũng phải đồng ý với một yêu cầu của ông. Đó chính là kết hôn với người phụ nữ mà ông đã chọn. Lời vừa nói xong, Ju Hee đã nhẹ nhàng bước vào.
Đây chính là người phụ nữ được nghị viên Seo lựa chọn. Vừa gặp nhau, Joo-hee đã bảo Hee-yeong-ju đưa ra quyết định, hoặc là mất hết tất cả hoặc là nắm lấy bàn tay cô. Hee-yeong-ju đứng dậy rồi rời đi thì Joo-hee vội vàng ngăn anh lại. Cô nói cho anh biết những chuyện người bạn của anh làm ở đằng sau. Hee-yeong-ju ngay lập tức đến khách sạn nơi vợ cũ và bạn tốt đang đánh vần với nhau. Anh oánh cho người bạn tốt của mình một cái rồi rời đi. Vừa về tới nhà lại nhìn thấy mẹ đã mời mẹ con nhà Mi-jin dùng bữa tối. Hee-yeong-ju vừa gặp bao nhiêu chuyện chỉ có thể cúi đầu chào lấy lệ rồi về phòng. Nhưng vì thể diện của mẹ, Hee-yeong-ju vẫn đến nói chuyện với Mi-jin. Mi-jin không chút ngần ngại bảo Hee-yeong-ju cầu hôn mình. Cô có thể giúp anh giải quyết được khó khăn hiện tại. Hee-yeong-ju nói mình đã yêu người phụ nữ khác nhưng Mi-jin lại chẳng quan tâm. Cô chỉ quan tâm đến việc hai người ràng buộc nhau bởi hôn nhân để phát triển. Lúc này Joo Seong âm thầm nhắc nhở thư ký Gu. Nghị viên Seo đang định tác hợp cho Hee-yeong-ju và Joo-hee kết hôn với nhau. Nghe xong thì sắc mặt của thư ký Gu lập tức thay đổi. Joo-hee và Mi-jin cùng một lúc ném miếng bánh ngọt cho Hee-yeong-ju. Cả hai đều đồng ý giúp anh thoát khỏi cảnh khốn cùng. Hee-yeong-ju nghĩ về tình hình hiện tại thì không biết có nên thỏa hiệp hay không. Tối hôm đó Joo-hee đang ngồi trong xe nhìn về phía Jung Ok đang đi học về một mình. Đôi mắt cô ta tự dưng trở nên sắc bén. Một lát sau, Hye Seung nhận được cuộc gọi từ bệnh viện. Bệnh viện nói con gái cô gặp tai nạn xe hơi đang trên đường đến phòng cấp cứu. Hye Seung vội vã đến bệnh viện. Toàn thân cô yếu ớt ngồi gục dưới mặt đất. Cũng may còn có Seok Jin luôn ở bên cạnh đồng hành cùng cô. Sau khi phẫu thuật xong, con gái cô vẫn hôn mê không tỉnh. Bác sĩ cũng không thể đảm bảo rằng đứa trẻ chắc chắn sẽ tỉnh lại. Joo Seong đau lòng bước đến bệnh viện thăm nom cô bé. Nhân cơ hội này, Joo Seong lấy ra những bức ảnh chụp Joo-hee trao đổi với tài xế gây ra vụ tai nạn. Hye Seung đột nhiên nhận ra chính Joo-hee là người đã làm hại con gái mình. Cô vò chặt lấy bức ảnh. Joo Seong ở bên cạnh mặt không biến sắc nhìn về phía Hye Seung. Khi rời khỏi bệnh viện, bà lại nhìn thấy Hee-yeong-ju đang hớt hải chạy đến phòng bệnh của Jung Ok. Sau khi Hee-yeong-ju đến phòng bệnh thì đã nhìn thấy bức ảnh mà Hye Seung vò nát trên giường. Anh lập tức hiểu ra vụ va chạm xe hơi này là do Joo-hee sắp đặt. Hye Seung không hề phủ nhận mà chỉ bật khóc ngay tại chỗ. Hee-yeong-ju vô cùng kinh ngạc. Anh lập tức gọi điện thoại cho cấp dưới của mình rồi bảo đối phương điều tra mối quan hệ giữa tài xế và Joo-hee. Thế nhưng động tác của thư ký Gu còn nhanh hơn nhiều. Bà đã thu thập được những chứng cứ cho thấy Joo-hee đã mua chuộc tài xế gây ra vụ tai nạn xe hơi kia. Sau khi có bằng chứng trong tay, bà đã hẹn gặp Hye Seung. Thư ký Gu hứa với Hye Seung rằng bà nhất định sẽ khiến nửa đời còn lại của Joo-hee sống trong nhà đá, nhưng đổi lại là Hye Seung phải rời xa Hee-yeong-ju. Hye Seung cảm thấy vẫn chưa đủ, chỉ ngồi nhà đá thì quá là nhẹ nhàng cho cô ta rồi. Bây giờ cô chỉ có suy nghĩ muốn để Joo-hee bay màu. Hee-yeong-ju tức giận đùng đùng đi đến phòng làm việc của Joo-hee. Anh chỉ trích cô tại sao lại có thể ra tay với một đứa trẻ. Anh làm sao có thể kết hôn cùng với một người phụ nữ độc ác như cô chứ? Joo-hee giảo biện nói mình không hề làm những chuyện như vậy. Cô còn ân cần nhắc nhở Hee-yeong-ju. Bây giờ không phải là cô muốn kết hôn với anh mà là Hee-yeong-ju có chuyện phải cần đến mình. Thế nên cô khuyên anh hãy cư xử tử tế chút. Joo-hee bị xúc phạm đã đi thẳng đến phòng làm việc của nghị viên Seo ép buộc ông phải ra tay với Hee-yeong-ju. Cô muốn người đàn ông đó phải quỳ dưới chân mình. Nếu không, cho dù có phải bay màu thì cô ta cũng muốn kéo ông xuống địa ngục cùng mình. Nghị viên Seo không còn cách nào khác. Ông chỉ có thể bịa ra một tội danh để cơ quan cục thuế quốc gia đến khám xét và thu giữ tài sản của công ty Hee-yeong-ju. Hye Seung đọc được tin tức về hoàn cảnh của Hee-yeong-ju trong điện thoại thì cũng muốn giúp đỡ anh một tay. Thế là cô đã gọi điện cho đại diện Joo Seong. Cô đồng ý sẽ kết hôn với Seok Jin, chỉ cần có thể khiến Joo-hee chịu tội là được. Tối hôm đó, Hye Seung nhận được một gói hàng. Đó là chiếc điện thoại di động của chồng cô đã sử dụng khi còn sống. Cô đã đem nó ra cửa hàng để khôi phục lại dữ liệu. Sau khi xem video trò chuyện giữa Joo-hee và chồng, Hye Seung mới biết được hóa ra Joo-hee là con riêng của nghị viên Seo. Tin tức này chắc chắn là một tin vô cùng bùng nổ. Ngày hôm sau, Hye Seung đã đem chuyện này để đi dọa nạt nghị viên Seo. Thế nhưng ông ta không hề sợ hãi, thậm chí còn gọi bảo vệ tới lôi cô ra ngoài. Ở bên ngoài cổng, Hye Seung và Joo-hee lại đụng mặt nhau. Cô không chút khách khí tét cho Joo-hee một cái. Không cần nhiều lời, cô nhất định sẽ hủy hoại cuộc đời của Joo-hee và nghị viên Seo. Joo-hee gian ác lại ra tay lần nữa. Cô yêu cầu nghị viên Seo gọi điện thoại cho thư ký Gu bảo bà hãy bịt miệng Hye Seung lại. Sau khi nhìn thấy nghị viên Seo đã bàn giao nhiệm vụ xong, Joo-hee mới yên tâm rời đi. Joo-hee tưởng rằng chính đại diện Joo Seong đã đem bí mật kia nói cho Hye Seung biết, thế nên cô đã đặc biệt đi đến Rek để cảnh cáo bà. Cô bảo bà đừng có mà xen vào chuyện của người khác nhiều quá, nếu không cô ta sẽ ra tay với cả công ty Rek của bà. Sự kiêu ngạo của Joo-hee đã khiến Joo Seong rất bất mãn. Bà tìm đến chỗ Hye Seung hy vọng cô nhất định phải đánh bại được Joo-hee, để cô ta không bao giờ có cơ hội trở mình nữa. Không lâu sau, Jung Ok cuối cùng cũng đã tỉnh lại sau cơn hôn mê. Lúc này cô bé đang trong quá trình hồi phục. Hee-yeong-ju tuy đang rất bận bịu giải quyết việc ở công ty nhưng vẫn dành thời gian đến bệnh viện thăm Jung Ok. Mối quan hệ của hai người vẫn kiểu trên tình bạn dưới tình yêu. Hai bên đều cẩn thận dè dặt với nhau, không một ai dám vượt quá giới hạn. Hee-yeong-ju không còn nhắc đến chuyện mình thích Hye Seung nữa. Anh chỉ hy vọng cô có thể sống hạnh phúc. Joo Seong vốn tưởng rằng nếu biết chuyện Seok Jin và Hye Seung kết hôn thì chủ tịch Choi sẽ đem toàn bộ gia sản giao cho mình. Thế nhưng chủ tịch Choi lại chỉ trích Joo Seong không thể đáp ứng được yêu cầu của ông ta.
không thể khiến Seok Jin và Mi Jin kết hôn. Đối diện với người chồng ích kỷ này, Ju Seong cuối cùng cũng để lộ ra bộ mặt thật của bản thân. Cho dù có như thế nào thì bà cũng muốn lấy hết tài sản của ông. Chủ tịch Choi tức tối ngất xỉu ngay tại chỗ. Ju Seong không thèm quan tâm đến ông mà lạnh lùng rời khỏi phòng. Hye Seung suy nghĩ rất lâu, cuối cùng đã đem dữ liệu trên điện thoại của chồng giao cho một phóng viên uy tín, để anh ấy vạch trần mối quan hệ giữa nghị viên Seo và Ju Hee. Nào ngờ tối hôm đó cô lại bị thư ký Gu truy sát. Sau khi Ju Hee nhận được thông báo Hye Seung đã bay màu thì nở ra nụ cười đắc ý. Ngày hôm sau, Hee Yeong Ju đột nhiên tìm đến chỗ cô ta. Anh nói ngày mai sẽ tổ chức cuộc họp báo để công bố cuộc hôn nhân của họ. Anh còn đặc biệt chuẩn bị cho Ju Hee một bộ váy cưới lộng lẫy. Ngay khi cả hai đứng trước ống kính phóng viên và giới truyền thông thì Hee Yeong Ju lại công bố một chuyện khác. Đó chính là mối quan hệ cha con của Ju Hee và nghị viên Seo. Ju Hee lập tức trở nên hoảng loạn. Đối diện với những ánh đèn nháy của máy quay chụp, cô ta tái nhợt cả mặt, nhưng lại chẳng ai thèm nghe cô ta nói gì. Nghị viên Seo cũng đã xem được tin tức này. Ông lập tức gọi thư ký Gu đến để giải quyết. Nào ngờ thư ký Gu lại xuất hiện cùng lúc với Hye Seung. Thì ra đêm đó Hye Seung đã nói với thư ký Gu những bằng chứng liên quan đến Ju Hee và nghị viên Seo. Hye Seung đã đem tất cả giao cho cảnh sát. Tương lai của nghị viên Seo chắc chắn là bị bế đi. Đương nhiên thư ký Gu cũng khó mà thoát được. Với điều kiện sẽ giữ lại cho thư ký Gu một con đường thoát thân, cuối cùng Hye Seung đã thuyết phục được bà ta. Hai người đã cùng nhau diễn một vở kịch để lừa Ju Hee và nghị viên Seo. Sau khi tin tức được công bố, Ju Hee và nghị viên Seo bị bế đi. Mấy ngày sau, Hye Seung đi đến nhà đá để thăm hỏi Ju Hee. Ju Hee trông có vẻ vẫn giống như trước, huênh hoang và kiêu ngạo. Cô ta không hề hối hận về những việc mình đã làm, vì cô ta đã hoàn thành được tâm nguyện hủy hoại nghị viên Seo. Sau bao nhiêu chuyện thăng trầm xảy ra, cuối cùng Suk Jin giống như ý nguyện kết hôn với Hye Seung. Anh đã thỏa thuận với đại diện Ju Seong từ bỏ quyền quản lý công ty của gia đình. Ju Seong nhìn người chồng đang nằm trên giường bệnh của mình. Bà đã nhẫn nhịn chịu đựng chuyện chung giường với ông suốt 15 năm. Cuối cùng bà cũng đã giành được công ty như mong muốn. Hôn lễ của hai người không hề có khách mời tham dự. Trong lễ đường chỉ có mẹ của Hye Seung và cô con gái Jung Ok. Hye Seung mặc chiếc váy cưới màu trắng cùng Seok Jin đi đến trước mặt mục sư. Lúc này Seok Jin đột nhiên buông tay cô ra rồi chúc cô hạnh phúc trong tương lai. Hye Seung vô cùng hoang mang. Mãi đến khi nhìn thấy Hee Yeong Ju từ từ bước vào lễ đường, cô mới biết nam chính trong buổi tiệc này chính là anh. Seok Jin cuối cùng vẫn vì người phụ nữ mình yêu mà lùi bước về sau. Lúc này mẹ của Hee Yeong Ju và Jun Ho cũng bước vào bên trong giáo đường. Trước mặt tất cả mọi người, Hee Yeong Ju đã cầu hôn Hye Seung. Hye Seung mỉm cười sau đó gật đầu đồng ý. Đoạn cuối bộ phim, đại diện Ju Seong đã tắt điện công ty Rex, nhưng trước khi bước ra khỏi đó thì lại gặp một thanh niên trẻ. Đối phương mong bà có thể theo kịp thời đại. Bà hãy quan tâm đến cả việc yêu đương của giới trẻ. Ju Seong ngồi xuống nói chuyện với đối phương. Hai người cùng nhau nở nụ cười. Xem ra Rex vẫn còn tiếp tục sứ mệnh lâu dài hơn nữa nhỉ. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và ủng hộ. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.